Vâng, thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập 13 giải thuyết về tận thế và hội Long Hoa. Long Vĩ xà đầu khởi chiến tranh, can qua xứ xứ khổ đau binh. Mã đề dương cước anh hùng tận, thân dậu niên giang kiến thái bình. Xin quý vị cùng các bạn một đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Tiếp chương 13, cô Trúc Lâm Nương cũng giải thích rằng thời kỳ này là thời kỳ mạt Pháp, cuộc đời sẽ tiến đến cơ tận diệt, mà đó cũng chẳng qua là luật tuần thường đã định. Và chúng sanh quá đắm say trần trượt, gây quá nhiều quả báo, cho nên hễ vay nhiều thì trả nặng. Trong bài Nhân Xuân vấn đáp, cô cho lời xuân mà tỏ bày cái siêu màu ấy. Thiện căn hỡi đôi lời ta xin gửi, cuộc tần hường tạo hóa đã định phân. Vì chúng sanh say đắm vị hương trần, thời mạt Pháp vay nhiều nên trả nặng. Lời tri kỷ đôi lời ta xin nhân, Phật Thánh Tiên xuất hiện nước non nhà, để chúng sanh giữ vững khách sang hà, đời mạt Pháp khai thành chánh pháp. Cơ mầu nhiệm hùng binh đều giải giáp, đời thượng ngương việc rõ ánh mây hồng. Khắp bầu trời tỏ rạng bóng lạc long, cùng Chúa Thánh điểm tô sông núi Việt. Trong các sấm giảng cho biết rằng trước khi đến hội Long Hoa, loài người phải điêu linh và tay trời ách nước, như nạn binh đao, nạn sấm nổ, nạn lửa trời, nạn đại hồng thủy. Thì đây cô Trúc Lâm Nương cho biết những biến cố xảy ra từ đây cho đến ngày hội Long Hoa và lập lại đời thượng ngương. Chúng tôi xin tuyển chọn những bài trong đó cô đã nói đến sấm nổ, bão tố đầy trời, ngội xứ Âu, nước tràn lợp đất đổ nghiêng bầu. Đâu lòng bạc gió chim xa bẫy, não dạ mê mồi cá mắc câu. Rồng lộn sông vàng mây tái mặt, sấm rền rừng thẳm núi tơ đầu. Việt Nam bày tỏ màu anh thánh, rước đất năm châu chủ ba hầu. Câu sấm rền thẳm núi đầu đủ mô tả khi sấm nổ thì núi lở như các sấm giảng đã nói. Nạn nắng lửa mưa dầu cô Trúc Lâm Nương đã có đề cập đến trong bài thơ dưới đây. Đốt nén tâm hương tựa mái lầu, đối nhìn khối bủa khắp năm châu. Mây dân chẳng phủ bao dòng lệ, trăng tỏ khôn sôi mấy đoạn sầu. Sốt bấy nạn dân chan nắng lửa, thương thay ánh nước đắm mưa dầu. Cơ trời màu nhiệm cơ trời định, tiếng khóc nhân sanh tiếng khóc đầu. Và nạn lửa trời và hồng thủy cô Trúc Lâm Nương tiếp lời. Bốn phương cùng động can qua, tìm cho được chốn tam hòa bảo thân. Có lời nhắn khách tu chân, đừng ngơ ngác giữa đằng trần mà nguy. Cuộc thế suy lòng người suy,
Đông Nam đại loạn, chia ly một phần. Lửa trời rượt cháy rần rần, hồng thủy nước xoáy xoay vòng càn khôn. Tìm cho đến Bảo Giang Môn, là nơi Chúa Thánh Chí Tôn tọa thiền. Cầu xin được phép diệu huyền, hai vòng thoăn thoắt đến miền Đế Kinh. Đợi thời trăng lặng bể kình, Long Hoa Thánh thành tựu phỉ tình ngao du. Câu khoán thủ Long Hoa đại hội, hợp nhất linh căn. Và bài thơ Long Hoa đại hội, hợp nhất linh căn. Long môn Di Lặc ngự tòa sen, hoa quý Quan Âm tỏa trước đèn. Đại mở chân thần nhuần thạch thủy, hội hòa tam thánh đượm hương sen. Hợp hòn chín cõi trên thềm ngọc, nhất thống năm châu dưới ánh đèn. Linh diệu pháp màu quy một mối, canh nương hường bổn thấm mùi sen. Trong bài thơ này, cô chỉ lại hai vọng sen và đèn, cũng là một lối thơ viết khéo như thơ đọc vọng. Cũng như các sấm giảng, cô Trúc Lâm Nương cho rằng giống dân Lạc Hồng sẽ trổ mặt, bình trị bốn phương, các nước đều lai hầu Minh Chúa. Non tòng vị khẩu chảy tràn Âu, bát ngát hương bay khách trọn bầu. Đương lúc gió đùa cây đổ lá, giữa mùa sóng bủa cá vương câu. Râu nhân mở khó năm châu hợp, trổ đất khai cơ tám hướng đầu. Hồng lạc lầu lầu lò ngọc chiếu, bổn phương bình trị đến Minh Hầu. Giải thứ thuyết và thượng ngương và thánh chúa. Cô Trúc Lâm Nương cho rằng khi hùm xa lưới và ngạc vướng câu, ám chỉ hai cường quốc tranh hùng mong bá. Chiếu hoàn cầu thì dân Lạc Hồng quy phục được năm cõi, và lập ra nên đời Nghiêu Thuấn. Thuyền giác muốn chèo đến bến Âu, đón được năm quý hội chung bầu. Bởi xa rừng thánh hùm xa lưới, vì đắm bến trần ngạc vướng câu. Rối dạ gió đùa dân tản lạc, thỏa lòng biển cạn nước quay đầu. Ai hay hồng lạc quy năm cõi, đất thuấn trời nghêu tụ ba cầu. Lập đời thượng cổ đạo cao thâm, tam giáo quy nguyên định chẳng lầm. Chánh pháp hoằng khai ngôi Di Lặc, quần tu phổ độ sắc Quan Âm. Chính đó là thời kỳ bình trị muôn dân lạc nghiệp và âu ca. Chừng đó mới biết nhà Nam có Bảo Hà giống dân hồng lạc rực rỡ, và có thơ rằng Lạc Hồng rực rỡ chốn triều ca. Mới biết nhà Nam có Bảo Hà, sức tử ra đời an vạn quốc. Hào quang chói rạng khắp gần xa, xa chuyển ánh hồng rọi sắc long. Mới mong châu phụng với con rồng, càng khôn chuyện mấy âm dương định. Rực rỡ muôn năm ánh Lạc Long, thượng cổ lai hường dấu Lạc Long. Huyền cơ xây chuyển rực trời hồng, Vân môn tước địa tri thiên lý. Hội chốn Bảo Hà mới rõ thông. Nhưng chốn Bảo Hà cũng gọi là Bảo Giang ở đâu? Chính đó là bí quyết để tìm ra chỗ Thánh Vương xuất mà cô Trúc Lâm Nương thường thử thách
Đố ai biết Bảo Giang môn là nơi thánh địa thiên tôn định phần. Lâu lâu ngọc chiếu cảnh trần là nơi tiên Phật thánh thần xuất thân. Xuất kim thân, hóa kim thân, ly nơi đông thổ xoay vòng Tây phương. Về danh từ Bảo Giang hay là Bảo Hà, chúng ta thấy cô Trúc Lâm Nương vẫn nhắc đến luôn trong Bảo Giang ở đâu. Danh từ Bảo Giang có phải là một nơi danh từ mới lạ không? Nếu ai có nghiên cứu về sấm Trạng Trình, nhận thấy danh từ Bảo Giang hay là Bửu Giang môn được lặp đi lặp lại mãi. Đây chúng tôi xin trích ra một vài đoạn có nói đến Bảo Giang như: lại nói sự hòn Giang sinh thánh, sông Bảo Giang thiên định ai hay. Hoặc là trí xem nhiệm nhạc cho tường, Bảo Giang thánh xuất trung ương thuở này. Hay là Bảo Giang thiên tự xuất, bất chiến tự nhiên thành. Cũng cho biết Bảo Giang là nơi xuất thế và xuất thánh ở trung ương, nhưng không chỉ Bảo Giang là ở nơi nào. Sở dĩ chúng tôi đem đối chiếu mấy đoạn văn của sấm Trạng Trình với những danh từ của cô Trúc Lâm Nương đã dùng là để cho ta thấy cô Trúc Lâm Nương cũng ảnh hưởng đến sấm Trạng Trình. Về sự nhận định của thời cơ, chúng tôi cũng thấy cô ngã theo sấm Bạch Vân và sấm Giải. Đây chúng tôi hãy đọc lại bài thơ của cô Trúc Lâm Nương: xà chuyển long thân, thánh xuất trần, còn chờ thân dậu mới an dân. Ngọ mùi thảm họa, sầu không tả, thìn tỵ can qua, khổ chẳng phân. Phất phới cờ hồng, xâm đất Việt, chập chồng mây trắng, ngất non thần. Mưa dầm nắng lửa 10 năm chẳng, nước chảy tôi hiền, trổ chúa nhân. Như thế chúng ta thấy không xa với sấm giảng của Trạng Trình. Về bài thơ Long Vĩ xà đầu khởi chiến chinh, như có điều cô nói rõ về việc quy kỳ thánh vương xuất hiện. Và bài thơ của Trạng Trình Long Vĩ xà đầu khởi chiến tranh, can qua xứ xứ cổ đao binh. Mã đề dương thước anh hùng tận, thân dậu niên lai tiếng thái bình. Cô rất tha thiết và mong thánh vương xuất hiện trong bài thơ khoáng thủ dưới đây. Chí tâm mộng tưởng thánh vương xuất hiện, chí khí công minh, chí nguyệt thành, tâm hòa ý đẹp nhất tâm sanh. Mộng người đại đức nơi thềm ngọc, tưởng kẻ từ bi chốn cửa thanh. Thánh đạo nghiệp duyên còn chọn đón, vương minh vột ngộ vị sẵn riêng lành. Suốt năm ròng giỡn cùng non nước, hiện giữa trời Nam một giống lành. Vâng, kính thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin kết thúc tập 13. Và tập 14 là nói về thiên thơ, cũng sấm giảng theo tận thế và hội Long Hoa. Cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Thanh Long Vlog xin quý vị cùng các bạn một đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập những quyển sách cổ quý và đã sao lưu, nên có từ cũng nhầm lẫn. Kính mong quý vị cùng các bạn lượng thứ. Thanh Long Vlog xin chúc tất cả quý vị cùng các bạn sức khỏe, hạnh phúc
gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Thanh Long xin đa tạ và xin cảm ơn.